Cái này và cái nào ngon hơn? Cái nào cũng bình thường. Hi everyone, it's Tree from Go Vietnamese. This video will be about learning Vietnamese experiences and food challenge. I already ordered some food here. This is a Korean street food, so you may maybe already tried it before. I also invited one of my students. He will come here and answer some questions, and he can eat the food here only if he answers the question that I give him. Let's meet him first. Hello anh. Chào em. Anh giới thiệu về mình được không? Được. Anh tên là Jaewon. Anh 30 tuổi. Anh đang sống ở Hội An. Anh là người nước nào? Anh là người Hàn Quốc. Nhìn mặt anh giống người Việt Nam. Nghe nhiều lần rồi. Ok, anh bốc. Câu hỏi thứ nhất, anh mất bao lâu để học tiếng Việt giỏi như thế này? Anh sống ở Việt Nam 3 năm rồi. Chắc là anh học tiếng Việt 2 năm rưỡi rồi. Nhưng mà anh nghĩ là anh nói tiếng Việt như thế này cũng không giỏi lắm đâu. Anh khiêm tốn quá. Ăn được không? Ăn đi. Câu hỏi thứ hai, Mao hồn. theo anh làm thế nào để học tiếng Việt hiệu quả nhất? Có 3 cách. Thứ nhất là gặp Trùi để học tiếng Việt. thứ hai là từ môi trường xung quanh là Học như thế nào từ môi trường xung quanh? ví dụ như làm việc chung với người Việt hay là làm bạn với người Việt hay là tốt nhất là kết hôn với người Việt. Đúng rồi. Còn một cách nữa là gì? Cách thứ ba là nghe nhạc Việt Nam và xem phim Việt Nam. Anh có thể giới thiệu một vài bộ phim Việt Nam được không? Được. Phim Hai Phượng là nhạc là phía sau một cô gái tên cô Vi. Mình cũng có thể giới thiệu một vài bộ phim khác như là phim trúng số hoặc là phim Mắt Biếc. Mới nhớ rồi, chị em xem thử nha. Được ăn, ăn đi. Ăn món gì? Ăn kim bap chiên. Đây là kim báp chiên. Kim báp Hàn Quốc như thế nào? Ở Hàn Quốc là tươi sống, bên trong củ cải, cà rốt, trứng gà chiên hả? Cá ngừ, ngon lắm. Câu hỏi thứ 3, bốc. Màu xanh. Anh đã bao giờ thi năng lực tiếng Việt chưa? Nếu có, anh đạt trình độ gì? Có. Khi ở Sài Gòn, anh đã thi một lần rồi. Trình độ là B1. B1 là giống như là dưới trung cấp. Lúc đó anh đã học tiếng Việt được bao lâu rồi? Lúc Đến đó khi anh thi B1. khoảng 2 năm. Vì sao anh quyết định thi? Vì em thấy có nhiều người học tiếng Việt nhưng mà chỉ để giao tiếp chứ không thi. Anh chỉ kiểm tra mức độ thế nào, nhưng mà B1 thôi. Qua 1 năm rồi thì anh vào Sài Gòn lại thì muốn đi thi một lần nữa. Hy vọng anh sẽ cao hơn B1. Ăn được rồi. 100% được. Cái này là tteokbokki, món ăn Hàn Quốc. Cái này và cái nào ngon hơn? Cái nào cũng bình thường. Thứ tư. Anh có mẹo gì để giúp mọi người học tiếng Việt tốt hơn không? Không có mẹo. Vì
Nếu bạn muốn học tiếng Việt mình giỏi hơn thì chỉ học tiếng Việt mỗi ngày, chăm chỉ. Mình muốn nói cho các bạn là đừng có sợ nói tiếng Việt. Thì mình cũng biết là tiếng Việt rất khó, nhưng mà các bạn cũng nên thử học tiếng Việt. Các bạn sẽ tự hào khi nói chuyện với người Việt Nam. Nếu các bạn chưa sẵn sàng để học một lớp học tiếng Việt thì các bạn có thể tải các ứng dụng. Cuối cùng là các bạn có thể tìm một người Việt Nam để trao đổi ngôn ngữ. Cái đó là gì? Cá viên chiên phô mai. Câu hỏi tiếp theo. Anh thấy điều gì khó nhất khi học tiếng Việt? Khó nhất là phát âm và nghe. Phát âm và nghe thì gần giống. Tiếng Việt có thanh điệu thì khó nghe, ví dụ như bạn, trong, trung. Trong có vẻ là trung. Nhưng mà khó nghe. Nếu anh nói chuyện với người Việt Nam thì có thể hiểu một chút được, mà khi nghe hai người Việt Nam nói chuyện với nhau thì không thể hiểu toàn bộ được. Nên miền Nam, miền Trung, miền Bắc phát âm khác nhau. Thậm chí người miền Bắc và người miền Nam khó nói chuyện với nhau. Thì làm sao người nước ngoài hiểu được? Chắc là 10 năm nữa. Không được không? Ăn đi. Cái này là hồ lô. Cái này là hồ lô. Yeah. Câu hỏi cuối cùng. Dài quá. Bây giờ có nhiều nguồn học tiếng Việt online như YouTube và các nhóm trên Facebook. Anh nghĩ có cần thiết để học tiếng Việt với giáo viên không? Không có. Bởi vì nếu anh học tiếng Việt một mình không ai biết anh nói đúng hay không, phát âm đúng hay không. Nhưng mà nếu anh học tiếng Việt với giáo viên thì giáo viên có thể sửa chữa phát âm, hay là có ngữ pháp. Giáo viên có thể giúp anh nói tiếng Việt giỏi và tự nhiên hơn. Giáo viên sẽ cho anh từ lắm trên YouTube hay là cái gì đó. Tham khảo thì cũng tốt, nhưng mà tốt nhất là giáo viên Việt Nam. Qua video này mình mong bạn có thể cân nhắc để học tiếng Việt. Nếu bạn đang sống ở Việt Nam hay là sẽ sống ở Việt Nam. I hope you liked the video and decide to study Vietnamese soon, either by yourself or with a teacher. And if you are a learner right now, I think the video will give you some tips to study better. Thank you for watching our video. Don't forget to like, share and subscribe to our channel. Or let us know your ideas in the comment below. And now, tạm biệt. Tạm biệt các bạn.